Xin chào mọi người, trước khi vào clip thì mình xin giới thiệu, mình là Đại Bẻm, tên thật của mình là Nguyễn Thị Đắng Đại Bẻm. Khi xem xong clip, mọi người nhớ đăng ký và nhấn vào like cho mình nhé. Vô clip nha mọi người. Ngắm em, ngắm cả một trời, yêu em, yêu cả một đời thanh xuân.